Xin chào mọi người. Thì chúng ta đó, những ai mà đã từng học cao đẳng hoặc đại học ở Việt Nam chắc chắn đều sợ một cái môn, đó là môn triết học Mác Lênin. Nói chung là triết học là ai cũng sợ, nhưng mà hôm nay tôi sẽ nói với mọi người về có một thứ triết học khác nó không đáng sợ, đó là triết học trong đời thường. Chúng ta cùng xem coi triết học trong đời thường là cái gì nhé. Đây, hôm nay tôi muốn nói tới cuốn sách, đó là cùng suy nghĩ về những ý niệm lớn. Ý niệm lớn tức là những cái khái niệm lớn, những cái ideas lớn mà loài người từ cổ chí kim đã bàn về nó. Thì trước hết là tôi xin giới thiệu một chút về tác giả của cuốn sách này, đó là Mortimer Adler. Thì Mortimer Adler là một nhân vật gọi là độc nhất vô nhị ở trong giới học thuật của Mỹ. Bởi vì thứ nhất là ông ấy bỏ học vào năm 15 tuổi để đi làm một cái chân chạy vặt ở trong một cái tòa soạn báo nhỏ. Sau đó thì ông ấy lại đăng ký vào học ở trường đại học lừng danh Columbia. Thì ông học rất là giỏi, ông tốt nghiệp, ông thi đậu tất cả các môn ở đại học, nhưng mà dứt khoát không chịu thi cái môn bơi lội, cho nên là cuối cùng ông ấy không được cấp bằng cử nhân. Nhưng mà ông ấy giỏi cho nên là ông ấy được giữ lại làm trợ giảng, rồi lại đăng ký học cao học và tiến sĩ. Và đến năm 26 tuổi thì ông ấy bảo vệ thành công luận án tiến sĩ tâm lý học. Thế thì ông ấy độc nhất vô nhị là bởi vì sao? Bởi vì ông ấy là người Mỹ duy nhất cho tới giờ này có bằng tiến sĩ nhưng không có bằng trung học phổ thông, không có bằng cử nhân, cũng như không có bằng thạc sĩ, chỉ có cái bằng tiến sĩ thôi. Và năm 27 tuổi thì ông ấy được mời làm giáo sư triết học tại trường đại học lừng danh là đại học Chicago. Thì ông ấy làm việc ở khoa triết, nhưng mà bị các ông triết gia lão thành phản đối, bởi vì dạy ở khoa triết nhưng mà tốt nghiệp ngành tâm lý học. Thì sau khi bị phản đối quá thì hiệu trưởng mới chuyển ông sang khoa luật để ông dạy triết học về pháp quyền. Thì ông ấy cũng là người duy nhất ở khoa luật mà không có tốt nghiệp tiến sĩ luật, mà là tiến sĩ tâm lý học. Thì ông ấy tốt nghiệp tiến sĩ tâm lý học, nhưng mà ông ấy được xem là một nhà triết học và một nhà giáo dục xuất sắc của Mỹ. Thì cuốn sách này là tập hợp các cái ý niệm lớn được ông ấy trình bày trong cái chương trình truyền hình do ông ấy làm chủ sĩ, đó là chương trình The Rich Ideas. Thì có nghĩa là cái chương trình truyền hình này bàn về những ý niệm lớn mà được bàn trong giới triết học cũng như thần học mà từ cổ đại cho tới bây giờ, thông qua những cái công trình, những cái tác phẩm lớn của các tác giả như là Aristotle hay là Thomas Aquino vân vân. Thì vì ông ấy trình bày các ý niệm lớn này trên truyền hình cho công chúng, cho nên ông ấy đã dùng những cái cách nói chuyện, từ ngữ làm sao để mà khán giả truyền hình có thể hiểu được. Cho nên ông ấy được xem là người có công rất là lớn trong việc đưa triết học vào đời thường. Và ông ấy tuyên bố một cái câu là tất cả chúng ta đều là những nhà triết học trong cuộc sống đời thường. Bởi vì tất cả những ý niệm lớn chúng ta đều nói chuyện với nhau, chúng ta đều bàn về nó. Tôi lấy ví dụ, trong cái cuốn sách này thì có 100 mấy chục cái ý niệm lớn lắm, nhưng mà trong cuốn sách này thì bàn rồi chỉ có 52 cái ý niệm lớn thôi. Từ thượng đế là gì cho tới luật pháp, cho tới tri thức, cho tới nghệ thuật, cho tới cái đẹp và cái xấu, cho tới tự do là cái gì. Và đặc biệt tôi chú ý trong đây là cái ý niệm về tình yêu. Thì chúng ta lâu nay chúng ta nghĩ tình yêu là cảm xúc giữa con người với con người, nhưng mà thực ra trong triết học cổ đại cho tới bây giờ thì người ta đã bàn nó như một ý niệm lớn, tức là một ý niệm được bàn luận về mặt triết học và cũng như là về mặt thần học cũng như là các ngành học khác. Thì qua cái khảo cứu thì Adler cho rằng là có hai cái quan niệm lý thuyết về tình yêu mà nó đối lập với nhau. Cái quan niệm thứ nhất là của triết gia cổ đại người Hy Lạp là Aristotle. Thì đối với Aristotle, cái căn bản của tình yêu đó là nhân đức,
Tức là đối với Aristotle, nhục dục không có can dự vào tình yêu. Cái loại tình yêu mà để cho nhục dục, ham muốn thể xác can dự vào thì nó không phải là tình yêu đúng nghĩa. Và điển hình của cái loại tình yêu đúng nghĩa này đó là trường hợp của Dante và Beatrice. Thì trong truyền thuyết của Hy Lạp thì Dante gặp Beatrice có một lần thôi, nhưng mà Dante đã yêu và thần tượng hóa cái cô Beatrice này cho tới chết luôn. Tức là gặp chỉ có một lần nhưng yêu mãi, yêu suốt đời cái cô này dù chỉ gặp có một lần. Tức là đâu có nhục dục thể xác gì ở đây. Nhưng mà đối lập lại với quan điểm lý thuyết của Aristotle, đó là quan điểm của nhà phân tâm học người Áo rất bình dân, đó là Sigmund Freud. Thì đối với Sigmund Freud thì cái tình yêu là gì? Tình yêu căn bản là bị thôi thúc bởi nhục dục, hay là nó xuất phát từ ham muốn, chứ không phải là một cái gì đó cao siêu đâu. Tức là cái nền tảng, cái nguồn gốc của tình yêu đó là cái nhục dục, cái ham muốn. Và điển hình của cái loại tình yêu nhục dục này đó là thần vệ nữ Venus. Khi chúng ta nói tới thần vệ nữ là chúng ta nói tới tình yêu trai gái, mà là tình yêu của ham muốn, của nhục dục. Và đứa con của Venus đó là thần Cupid đó, mà chúng ta hay gọi là thần tình yêu mà có cái cung bắn đó. Thì cái chữ Cupid này nó tạo ra cái từ trong tiếng Anh là cupidity. Thì cupidity có nghĩa là ham muốn tột cùng, ham muốn sở hữu. Thì là điển hình của cái loại tình yêu dựa trên nhục dục, dựa trên ham muốn. Thì như vậy chúng ta thấy là tình yêu tưởng đâu là cái chuyện của cảm xúc, nhưng không, nó là một câu chuyện của triết học, một cái thứ bàn luận của triết học. Và làm sao để có thể dung hòa được hai cái loại quan niệm tình yêu này, một thứ tình yêu thuần khiết dựa trên nhân đức của Aristotle và một thứ tình yêu dựa trên nhục dục của Sigmund Freud. Thì trong cuốn sách này chúng ta sẽ thấy Adler đã nói làm sao để cái cách mà dung hòa giữa hai tình yêu này một cách rất là thú vị. Và tôi nghĩ là những người làm tư vấn tâm lý, nhất là cho các bạn trẻ đó, hay bị hỏi mấy cái câu này thì nên đọc cuốn sách này. Thì cuốn sách này còn bàn những cái chuyện khác như là thời gian nhàn rỗi, rồi là dân chủ là gì, rồi là tri thức là gì, ý kiến là gì, vân vân. Nó là một cuốn sách không phải là từ chương, chúng ta muốn đọc cái mục nào, cái ý niệm nào thì chúng ta đọc cái ý niệm đó, khi nào rảnh ta đọc cái ý niệm khác, chứ không có bắt buộc là chúng ta phải đọc từ chương 1 cho tới chương cuối chúng ta mới hiểu được cái nội dung câu chuyện như là tiểu thuyết hay là truyện. Và tôi xin nói một chút nữa là về hai cái người dịch, đó là Phạm Kim Phương và anh Mai Sơn, là những cái dịch giả uy tín, đảm bảo cho cái bản dịch là chính xác. Tuy nhiên cũng có một số cái từ mà hai dịch giả này dùng nó không quen thuộc với chúng ta, chẳng hạn như cái chữ thường kiến. Thường kiến tiếng Anh đó là opinion, thì Việt Nam chúng ta hay gọi là ý kiến, nhưng mà trong đây tác giả dịch là thường kiến. Nếu mà các dịch giả có mở ngoặc thêm tiếng Anh hoặc là có chú giải thêm ở dưới thì người đọc sẽ dễ hơn. Tôi thấy rằng là cuốn sách này là cuốn sách có giá trị và là một món quà có ý nghĩa trong những ngày Tết này. Hy vọng là mọi người sẽ đọc nó và sẽ học được thêm, bổ túc thêm kiến thức của mình trong những ngày Tết canh tí này. Xin chào và hẹn gặp lại ở clip sau.